Hello, xin chào tất cả các bạn. Lại là mình đây. Lại là mình sẽ gửi đến các bạn những sản phẩm cắt dán đẹp hơn mỗi ngày. Những sản phẩm tuyệt vời. Đấy, cốc trà sữa này. Đây trên tay của mình đây là keo dán giấy này các bạn ạ. Và để tạo ra được những sản phẩm để tạo ra được những video cắt dán đẹp như thế này thì mình sẽ cần có những dụng cụ, những đồ vật để mình tạo nên. Đây trước mặt của mình đây, trên tay mình đang cầm đây là những giấy thủ công màu các bạn ạ. Nó rất nhiều màu sắc luôn, các bạn có nhìn thấy màu sắc của nó. Đấy. Trên tay của mình đây cầm đây màu xanh này, màu xanh lá cây, màu vàng này các bạn ạ. Đây là màu đỏ. Đấy. Giấy màu cam này, giấy màu xanh này. Đấy. Mình rất nhiều những sản phẩm màu sắc. Đấy. Và để tạo ra được những sản phẩm đẹp và ý nghĩa thì mình cần có một cây bút và chiếc kéo này, kéo để cắt này, hồ dán để dán những sản phẩm vào với nhau để cho nó đa dạng màu sắc, tạo nên điểm nhấn cho sản phẩm. Và còn những dụng cụ bổ trợ cho mình như là đây là chiếc chân kẹp điện thoại này. Chân kẹp điện thoại là đây, chiếc điện thoại để mình quay lại quá trình mình tạo ra video. Đèn hỗ trợ ánh sáng này các bạn này. Đèn hỗ trợ ánh sáng. Và kênh của mình thì cũng rất may mắn đã nhận được nút bạc từ YouTube các bạn này. Trên nút bạc này mình cũng đã nhận được quãng thời gian gần đây rồi. Đó là thành quả của mình nhá. Thành quả rất chi là mỹ mãn các bạn này. Khi mình tạo ra những sản phẩm thật là viral đây. Sau khi mình cắt dán xong video, mình sẽ tải video lên máy tính của mình nha. Trên máy tính của mình thì có phần mềm Camtasia để chỉnh sửa. Mình sẽ ưu tiên chỉnh sửa trên Camtasia. Sau khi mình edit và chỉnh sửa xong thì mình sẽ xuất ra thôi, xuất ra và đăng lên kênh cho các bạn xem. Các bạn hãy chào đón những video đẹp và tuyệt vời để gửi tặng tất cả các bạn nha. Đấy. Đấy, trời. Đây. Đấy. Đây là lọ hồ dán này. Đấy. Phải không? Xác luôn. Và bây giờ mình sẽ mời các bạn đi xem mình tạo ra những sản phẩm này nha. Đây những sản phẩm tiêu biểu của mình này, mình vẫn còn lưu trữ lại tại nơi làm việc này. Đấy. Rất chi là đẹp. Các bạn hãy cùng theo dõi mình tạo ra sản phẩm nha. Nếu không được mưa lớn này, lũ các sửa đất nếu cậu trên bộ lớn và sẽ có bão ấy, nó to rồi to là luôn anh em ơi. Đây một cái giờ nó nữa nó ra rồi đấy.
khi không biết nữa. Ai nghĩ rằng tay chúng ta là chuyện tất cả sẽ chiều thế. Nhưng cho những chuyện sáng để chẳng tiếp diễn. Hãy để anh tự suy nghĩ.